Xin chào tất cả các bạn, mình là Thủy, founder của Rainbow Vibration, rung động cầu vồng. Mình đang là một hành giả tu tập theo pháp môn của Mật Tông Kim Cương Thừa. Vì trong quá trình tu học, mình nhận ra được rất là nhiều giá trị tâm linh của con đường này, và cũng từ đó nhận ra được giá trị tâm linh của chính mình. Vì thế, mình muốn làm những video clip để chia sẻ, truyền tải những thông điệp cũng như gửi gắm những cái cách tu học ở đây, để nếu như những chia sẻ này có thể làm lợi lạc được cho tất cả những ai đang quan tâm đến vấn đề tu học, ở vấn đề chữa lành, vấn đề kết nối với nguồn năng lượng bên trong, thì có thể tìm được cái nguồn thông tin ở đây. Nếu như bạn cảm thấy tương thích với trường năng lượng này thì hãy ủng hộ tinh thần bằng like và subscribe để Thủy có thêm động lực làm video nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Có bao giờ bạn tự hỏi ta là ai, ta từ đâu đến, ta đến đây để làm gì? Và tại sao chúng ta lại luôn được nhắc nhở sống tỉnh thức, sống yêu thương, sống tích cực để hoàn thành quá trình chuyển hóa linh hồn? Chuyển hóa linh hồn, hay còn gọi là chuyển hóa tâm linh, là quá trình thiêng liêng để khám phá và thấu hiểu chính chúng ta và giúp chính ta quay trở về với tình yêu thương vô điều kiện, với dòng chảy năng lượng vô tận của vũ trụ, tạo nên giá trị cho tất cả những hiện hữu xung quanh chúng ta. Quá trình này là những gì diễn ra khi chúng ta bắt đầu tiến hóa ở cấp độ linh hồn. Như một bông hoa sen, chúng ta xuất hiện từ vũng bùn của bản ngã để trở thành một phiên bản mở rộng thiêng liêng hơn của chính mình. Song hành cùng quá trình này, nếu ta có được một hay nhiều phương tiện hỗ trợ thì hành trình tiến hóa sẽ được thuận lợi hơn. Trong video này, Thủy, rung động cầu vồng Rainbow Vibration, xin được chia sẻ với các bạn về vấn đề chữa lành, và sâu hơn nữa đó chính là chữa lành tâm linh và sự kết nối giữa chữa lành tâm linh với tu học. Xin mời các bạn đón nghe. Vậy chữa lành là gì? Chữa lành, healing, là quay về với chính mình, kết nối với bên trong, với bản thể nội tâm. Khi ai đó không còn cảm thấy hạnh phúc, bỗng thấy muộn phiền, chơi vơi và cuộc sống bỗng trở nên vô nghĩa, đó là lúc họ cần chữa lành. Chữa lành đưa con người ta về đối diện với chính mình, chuyển hóa những suy nghĩ, cảm xúc tiêu cực hỗn độn bên trong. Việc này không dễ dàng gì, nhưng khi đạt được sự mãn nguyện, bình an từ bên trong, tự nó sẽ sản sinh ra nội tiết tố hạnh phúc, giúp ta đón nhận và tận hưởng cuộc sống một cách tốt đẹp hơn. Việc chữa lành nên được đưa vào thói quen hàng ngày. Mỗi ngày ta có thể chọn một thời điểm để quay về với chính mình, kết nối với tầng sâu thẳm bên trong. Những ngày đầu có thể sẽ rất khó khăn và khiến ta muốn trốn chạy, nhưng nếu kiên trì, một ngày nào đó chúng ta sẽ thấy mình mạnh mẽ, tươi mới hơn. Một trong những hành động cụ thể mang lại hiệu quả chữa lành cao đó chính là thiền. Thiền là cách hữu hiệu để quay về bên trong, chữa lành mối quan hệ cá nhân và thanh lọc tâm trí. Mục đích cuối cùng của thiền là đạt được sự bình an và tĩnh tại bên trong. Chỉ cần ngồi thiền vài phút là chúng ta đã có sự nhẹ nhõm, thư thái. Mỗi ngày hoặc bất cứ khi nào trong ngày mà ta cảm thấy quá tải, hãy dành ra một khoảng thời gian ngắn để thiền.
Xin đừng hiểu thiền ở đây bắt buộc phải là gối chân kiết già hoặc là bán kiết già, phải vào các tầng thiền cao thấp khác nhau. Thiền đơn giản chỉ là thiền, ngồi trong tĩnh lặng, quay vào với nội tâm. Kết hợp với thiền, nếu có thêm một phương tiện hỗ trợ để tăng thêm hiệu quả chữa lành trong quá trình khám phá nội tâm, thì đó chính là đá năng lượng. Các loại đá sau khi được thanh tẩy và gia trì cẩn thận với tần số rung động cao sẽ len lỏi vào từng khí mạch cơ thể và gửi đến chúng ta sự an ủi, xoa dịu, chở che để chúng ta mạnh mẽ đối diện và trút bỏ gánh nặng từ các nguồn năng lượng tiêu cực gây nên. Các hình thức chữa lành thể chất, chữa lành cảm xúc, chữa lành tâm hồn. Chữa lành thể chất Physical Healing là quá trình khôi phục sức khỏe và trạng thái tốt của cơ thể sau khi gặp bệnh tật, chấn thương hoặc những tình trạng khác gây ảnh hưởng đến thể chất. Quá trình này bao gồm khả năng tự nhiên của cơ thể tự phục hồi và tái lập chức năng tối ưu. Chữa lành thể chất có thể bao gồm nhiều phương pháp và liệu pháp khác nhau, bao gồm chăm sóc y tế, tìm đến sự chăm sóc y tế chuyên nghiệp từ bác sĩ, y tá và các chuyên gia y tế khác để được thẩm đoán và điều trị bệnh tật, chấn thương và các vấn đề về y khoa. Vật lý trị liệu, thực hiện các bài tập và các kỹ thuật trị liệu để cải thiện sự linh hoạt, sức mạnh và tính dẻo dai sau chấn thương hoặc phẫu thuật. Dinh dưỡng và chế độ ăn uống, có chế độ ăn uống cân đối và giàu dinh dưỡng để bổ trợ quá trình phục hồi của cơ thể và cải thiện sức khỏe. Nghỉ ngơi và ngủ đủ, đảm bảo cơ thể có đủ thời gian nghỉ ngơi và phục hồi thông qua giấc ngủ đủ và đúng cách. Điều chỉnh lối sống, thực hiện những thay đổi tích cực trong thói quen hàng ngày, chẳng hạn như ngừng hút thuốc, uống rượu bia, học cách quản lý căng thẳng, v.v. Mục tiêu của quá trình chữa lành thể chất là để khôi phục chức năng của cơ thể, giảm đau và cải thiện chất lượng cuộc sống. Chữa lành cảm xúc Emotional Healing là quá trình tập trung vào việc phục hồi những tổn thương cảm xúc, giúp con người trở lại trạng thái tinh thần lành mạnh và cân bằng. Khi chúng ta trải qua những trải nghiệm tiêu cực hoặc tổn thương, cảm xúc có thể bị ứ động và gây ra những tác động tiêu cực đến tâm trạng và sức khỏe tổng thể. Chữa lành cảm xúc tập trung vào việc hiểu rõ, chấp nhận và giải phóng những cảm xúc này để đạt được trạng thái sức khỏe tinh thần mental health tích cực hơn. Tinh thần lạc quan có sức mạnh thúc đẩy quá trình healing cảm xúc. Các cách để chữa lành tâm hồn cũng được áp dụng để chữa lành cảm xúc. Chữa lành tâm hồn Soul Healing là quá trình điều trị và phục hồi tâm hồn bị tổn thương, tạo ra sự cân bằng và hài hòa trong tinh thần của một người. Nó thường liên quan đến việc làm sáng tỏ những nỗi đau, trăn trở và khó khăn tinh thần mà một người có thể đang trải qua. Chữa lành tâm hồn có thể được thực hiện thông qua những phương pháp khác nhau bao gồm therapy, điều trị, sử dụng các phương pháp tâm lý học hoặc tâm thần học để khám phá và giải quyết những vấn đề tinh thần như lo âu, trầm cảm hoặc tổn thương tâm lý. Meditation, thiền định, thực hiện thiền định để tạo ra sự yên bình và tĩnh tâm, giúp làm dịu đi tâm trạng xấu và tăng cường tinh thần tích cực. Mindfulness, tỉnh thức, học cách sống trong hiện tại và tập trung vào từng khoảnh khắc, giúp giảm bớt căng thẳng và tạo ra sự chấp nhận với thực tại. Art and Creativity, nghệ thuật và sáng tạo, sử dụng nghệ thuật và sáng tạo để thể hiện cảm xúc và giải phóng cảm xúc tiêu cực, giúp cải thiện tinh thần. Spiritual Practice, thực hành tâm linh, thực hiện các hoạt động tâm linh như thiền, cầu nguyện hoặc tập trung vào giá trị và ý nghĩa sâu xa của cuộc sống. Chữa lành tâm hồn nhằm mục đích giúp con người giải phóng khỏi những gánh nặng tinh thần, đạt được sự bình an và hạnh phúc trong cuộc sống. Điều này thường đòi hỏi sự đầu tư về thời gian và sức lực để thực hiện các phương pháp phục vụ cho quá trình chữa lành. Có 3 thứ quyết định mọi hành động của một con người, đó là thân, tâm, trí. Vậy thân, tâm, trí là gì? Có thể hiểu một cách đơn giản, thân chính là thân thể, hành động, tâm chính là lương tâm, bản năng, trí là trí tuệ, kinh nghiệm.
Có câu nói mà mọi người thường trao gửi đến nhau để chúc nhau bình an qua tất cả sóng gió, đó là câu tâm an vạn sự an. Trong 3 yếu tố thân, tâm, trí thì tâm chính là gốc rễ của mọi suy nghĩ, lời nói, hành động. Nếu bạn hành động mà chỉ có tâm và thân mà bỏ qua trí thì hành động của bạn đôi khi có thể không đẹp và không hiệu quả, bởi vì bạn biết rằng bản năng thì luôn rất mạnh, nếu không dùng trí để kìm nó lại, có thể sẽ có nhiều vấn đề lớn nảy sinh. Chúng ta đã đề cập đến thân, tâm, trí, vậy thì chúng ta hãy đi sâu hơn một chút vào nội dung chữa lành tâm linh để nhìn ra sự liên đới chặt chẽ giữa chữa lành và tu học như thế nào nhé. Chữa lành tâm linh là gì? Chữa lành không chỉ xuất phát từ các đạo hoặc triết lý mà còn liên quan mật thiết đến tâm linh cá nhân của mỗi người. Sự hàn gắn và phục hồi tâm hồn không chỉ là một quá trình vật lý mà còn là việc tạo lập một môi trường tinh thần tích cực để thúc đẩy sự cân bằng và hạnh phúc. Sự liên kết này xuất phát từ ý thức về sự kết nối giữa tâm hồn, tâm trí và thể chất, và sự nhận thức rằng việc chăm sóc và làm dịu đi những vết thương tâm hồn có thể giúp chúng ta trở nên tự do và mạnh mẽ hơn trong cuộc sống. Tóm lại, healing không chỉ là một khái niệm về việc phục hồi sức khỏe thể chất mà còn là một góc nhìn đa chiều về sự hàn gắn tâm hồn và cảm xúc, đồng thời liên quan mật thiết đến tâm linh cá nhân. Khi có một sự vật hiện tượng xảy ra thì việc đầu tiên chúng ta sẽ là bị động tâm, tức là khi đó lương tâm của bạn sẽ đưa ra quyết định bạn phải làm việc này mà không cần có lý do cụ thể. Nó giống như là một mệnh lệnh đến từ trái tim vậy. Tuy nhiên, thực sự thì bạn sẽ không lập tức hành động trừ phi đó là một trường hợp khẩn cấp. Lúc này, trí não bắt đầu hoạt động để phân tích xem hành động đến từ bản năng đó có phù hợp với các lối đạo đức xã hội và luật pháp hay không. Sau khi trí não phân tích và lập kế hoạch cho hành động đúng đắn nhất mà chúng ta nên làm lúc này là gì, thì nó sẽ ra lệnh cho thân thể bắt đầu hành động. Hoặc cũng có thể thấy rằng trong trường hợp này, tốt nhất là nên im lặng là tốt hơn hết, thì không có một mệnh lệnh nào được đưa ra và cơ thể sẽ dừng lại. Khi ba thể này hợp nhất thì bạn sẽ luôn tìm được sự đồng ý, bắt tay, thống nhất của chúng, và mọi suy nghĩ, hành động, lời nói của bạn sẽ diễn ra ngay lập tức mà thực sự không cần mất thời gian phân tích, tuần tự và đấu tranh nội tâm nữa. Bạn sẽ trở thành một người trí tuệ, yêu thương, quyết đoán, mạnh mẽ, nhanh nhẹn, và bạn làm chủ cuộc đời của mình. Để có thể làm được điều này, nhất thiết phải thông qua tu dưỡng, rèn luyện không ngừng. Vậy thì yếu tố tu học có khả năng đưa đến hiệu quả cao trong cuộc sống là như sau. Tu tâm. Để tu tâm cho tốt thì việc đầu tiên các bạn phải tránh việc phóng tâm đi quá xa so với thực tại của các bạn, tức là không nghĩ đến tương lai, cũng chẳng hồi tưởng quá khứ, luôn luôn sống cùng với phút giây hiện tại, chỉ phóng tâm đi khi cần truy cập thông tin trong các tình huống cần thiết, xong lại thu tâm trở về. Nếu làm được như vậy là tâm luôn an. Tu trí. Muốn tu trí thì chúng ta cần phải học các loại thiện tri thức để xây dựng cho mình một tầm nhìn tích cực. Bởi vì chúng ta đang sống trong vũ trụ nhị nguyên, mọi vấn đề đều có hai mặt của nó như hai mặt của đồng xu vậy. Có đúng thì có sai, có thiện có ác, có yêu có ghét, có tích cực thì có tiêu cực. Nếu trong mọi vấn đề bạn luôn có thể nhìn vào mặt tích cực nhất của nó thì có gì khiến bạn buồn khổ được nữa đây? Tu thân. Thân thể của chúng ta sướng quá chịu không nổi, mà khổ quá thì cũng không xong. Cái gì cũng thế, cần phải đi từ dễ lên khó, đi từ khổ đến cực khổ, đi từ sướng đến sướng cùng cực mà vẫn có thể chịu đựng được, thì dần dần cơ thể bạn sẽ thích nghi. Lúc đó, ngưỡng chịu đựng trong dải trải rộng từ cực khổ đến cực sướng, thân thể của bạn vẫn bình an, thì sức chịu đựng của bạn là vô hạn.
hạn, lúc đó bạn sẽ hoàn toàn làm chủ được thân. Thời đại này của chúng ta chính là thời đại cân bằng. Nếu bạn có thể hợp nhất, cân bằng ba thể này thì chắc chắn bạn sẽ là chính bạn. Bạn sẽ tỉnh thức tâm linh. Chúc các bạn sớm tìm lại được chính mình và cân bằng được mọi mặt trong đời sống. Qua sự chia sẻ trên, ta thấy được mục đích sống cuối cùng trong cuộc đời của mỗi con người vẫn là gói gọn trong hai chữ hạnh phúc. Trích dẫn câu nói của Đức Dalai Lama 14. Tôi tin rằng mục tiêu của cuộc sống là hạnh phúc. Từ khoảnh khắc mới sinh ra, ai ai cũng muốn hạnh phúc và không muốn khổ đau. Không phải điều kiện xã hội, không là sự giáo dục, cũng không phải yếu tố thần học ảnh hưởng tới điều này. Từ cốt lõi của sự sống, chúng ta chỉ đơn giản ước ao được hài lòng. Tôi không biết liệu vũ trụ với vô số thiên hà, các vì sao và hành tinh của nó có ý nghĩa sâu sắc hơn hay không, nhưng ít nhất là rõ ràng con người sống trên trái đất này phải đối diện với việc tự mình tạo cho mình hạnh phúc. Vì thế, khám phá ra điều gì sẽ mang đến hạnh phúc nhất thật là quan trọng. Vậy, bạn có đang thực sự hạnh phúc chưa? Để đưa ra câu trả lời chính xác và rốt ráo cho câu hỏi này thì ta hãy bớt lại việc chạy theo các diễn biến bên ngoài mà chịu khó dành thời gian quay vào bên trong, yêu thương, chữa lành đứa trẻ bên trong, kết hợp nuôi dưỡng bằng quá trình tu học rèn luyện mỗi ngày, rồi đến một ngày chúng ta sẽ nhận ra giá trị đích thực của hạnh phúc. Chúc bạn luôn vui vẻ, an yên từ trong ra ngoài.